Vâng, mời quý vị các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ, trận thi đấu cuối cùng của giải nhất vật nữ hội thôn Trung Hậu, Tài Lỗ, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc 2025. Trên màn hình quý vị các bạn có thể nhìn thấy là hot girl xinh đẹp, một hiện tượng mạng hiện nay, nữ đô xinh đẹp Anh Thơ của Bắc Ninh, một cô gái vùng Kinh Bắc xinh đẹp và dịu dàng, một chị hai quan họ. Một số hình ảnh làm chậm của 24 giờ Sport nhằm mang lại những góc nhìn khác, những góc nhìn phiến diện hơn về trận đấu này. Trên màn hình quý vị các bạn là hot girl Anh Thơ, đẹp không quý vị các bạn? Chị Hằng Nga, chị Hằng Nga ở trên cung trăng mới xuất hiện. Anh Thơ đẹp dịu dàng. Đây trận thi đấu cuối cùng ở giải nhất vật nữ giữa Nguyễn Thị Anh Thơ của Bắc Ninh đã nhị thắng và Nguyễn Thị Phương của Hà Nội xin theo phá. Như vậy trận đấu này thì chúng ta có thể thấy được là ban tổ chức hơi ào ào bởi cái đai. Chúng ta nhìn thấy người đã nhị thắng ở giải nhất và giữ giải là Nguyễn Thị Anh Thơ đang mang đai xanh. Đây là một cái điều hoàn toàn không đúng trong luật thi đấu vật dân tộc. Anh Thơ đang chiếm thế thượng phong. Anh Thơ của chúng ta cao trên 1m7 và có trọng lượng khoảng 80kg. Nguyễn Thị Phương của Hà Nội. Và điều đặc biệt của trận đấu này quý vị có biết là cái gì không ạ? Anh Thơ sang sau làm gì được không? Điều đặc biệt trận đấu này là cả hai nữ đô của chúng ta đang thi đấu trên sân sới lúc này đều không phải là những đồ vật thực thụ. Anh Thơ của chúng ta xuất thân từ vận động viên tập luyện bóng chuyền. Anh Thơ đã từng tập luyện tại đội trẻ của Bộ Tư lệnh Thông tin. Và với tiếng gọi của trái tim thì em đã nghỉ tập luyện và chuyển sang môi trường tự do. Với cái duyên và với lòng nhiệt huyết với bộ môn võ vật dân tộc thì anh Thơ đã khá nhiều lần xuất hiện trên các sân sới và đội làng. Còn đô Nguyễn Thị Phương của Hà Nội cũng có trọng lượng khoảng 80kg và xuất thân Nguyễn Thị Phương đang là huy chương vàng, đương kim huy chương vàng ở hạng cân của mình ở môn judo, một vận động viên judo thực thụ. Mặc dù không xuất thân từ môn vật nhưng Nguyễn Thị Phương của Hà Nội có lợi thế hơn rất nhiều bởi được thi đấu cọ sát, tập luyện chuyên nghiệp và đặc thù của môn judo có rất nhiều điểm tương đồng với môn võ vật. Chúng ta có 3 môn: môn jiu-jitsu, môn judo và môn vật có những điểm khá tương đồng. Jiu-jitsu thì là môn vật truyền thống của đất nước sản sinh vũ điệu samba đẹp nhất, đất nước Brazil. Judo cũng vậy và môn đấu vật cũng vậy, có những điểm khá tương đồng. Như vậy thì nói vậy nên là đô Nguyễn Thị Phương của Hà Nội có lợi thế rất nhiều so với Nguyễn Thị Anh Thơ của Bắc Ninh. Anh Thơ vẫn đang chiếm thế thượng phong. Đây là năm thứ 2 lễ hội đấu vật thôn Trung Hậu, Tài Lỗ, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc được diễn ra. Ở năm 2024 thì chúng ta có thể thấy được là những trận đấu tưng bừng, đặc biệt là những trận thi đấu vật nam nữ ở thôn Trung Hậu, Tài Lỗ của chúng ta luôn diễn ra sôi động. Một pha bắt gót không thành công của Nguyễn Thị Phương. Anh Thơ làm gì đây? Anh Thơ định thực hiện một miếng sốc quăng. Không thể có được thành công bởi luật vật của
thôn Trung Hậu là luật vật đi chết. Vật như những thời giữ lại được phong tục vật cổ xưa, vật đi chết. Vật đi chết có nghĩa là khi làm cho đối thủ của mình lấm lưng trắng bụng nhưng phải khống chế được đối thủ trên mặt thảm khoảng 5 giây. Đây là một điều cực kỳ khó khăn với những vận động viên không được đào tạo, không được học, không được đào tạo cơ bản về võ vật. Để làm được một đối phương có thể lực thể hình ngang với mình hoặc mạnh hơn nằm nguyên trên thảm đấu là một điều rất khó khăn. Anh Thơ đang thực hiện một pha bốc bột rất khôn ngoan, một pha khống chế chân và tay. Anh Thơ của chúng ta năm nay đã thi đấu hay hơn rất nhiều rồi. Chắc sau năm 2024, phần còn lại của năm 2024 thì anh Thơ đã đi tu luyện ở Macau. Lấm lưng rồi, rất bất ngờ anh em ạ. Chúng ta cùng xem chiêm ngưỡng lại pha làm chậm này. Năm nay anh Thơ của chúng ta thi đấu cực kỳ bùng nổ và đẹp mắt. Anh Thơ vật tốt hơn rất nhiều so với ở năm 2024 anh em ạ. Theo tin về thì anh Thơ của chúng ta đã đi tu luyện tại Macau của Trung Quốc, nên năm nay khởi sắc hơn rất nhiều và nhan sắc lên hương thì những đòn đánh của anh Thơ năm nay cũng khá đẹp mắt. Như vậy là anh Thơ của Bắc Ninh, chị Hai Quan Hỏi, hot girl vùng Kinh Bắc đã toàn thắng ở giải nhất vật nữ hội thôn Trung Hậu Tài Lỗ 2025. Xin chúc mừng người đẹp anh Thơ. Đây có lẽ là những khán giả yêu mến bộ môn vật nữ nói chung và anh Thơ nói riêng, đây là lần đầu tiên anh Thơ mang cho mình giải nhất, giữ lại cho mình được một trận đấu hay, một thành tích có lẽ là thành tích đầu tiên ở môn võ vật dân tộc, và hy vọng rằng anh Thơ sẽ tiến bộ hơn nữa, xinh đẹp hơn nữa để cống hiến cho làng võ vật dân tộc Hội Làng những đòn đánh đẹp hơn. Cảm ơn quý vị các bạn.